Người Việt Nam mình giỏi thật các bạn. Đây là xe tăng T54M, niềm tự hào của nền công nghiệp quốc phòng Việt Nam trong việc cải lão hoàng đồng dòng xe tăng huyền thoại T54. Thay vì thay thế toàn bộ, Việt Nam ta đã chọn cách nâng cấp hệ thống điều khiển hỏa lực và khả năng bảo vệ để phù hợp với chiến tranh hiện đại, trong khi vẫn tiết kiệm chi phí. Ok, hôm nay mình sẽ cùng các bạn review một phiên bản móc của dòng xe tăng T54M để xem liệu với mức giá rẻ như thế này thì tác giả đã đưa nó vào thế giới mô hình lắp ráp như thế nào nhé. Cùng xem video thôi. Và mình là Kendrick. Trong lúc đang lướt sàn cam thì mình tình cờ thấy chiếc mô hình này và thế là mình đặt về lắp luôn. Với mức giá hơn 300k thì mình thấy cũng ổn. Với mình cũng muốn góp ý thêm cho shop về phần vỏ hộp thì mình có thể thêm một cái option vỏ hộp để khách hàng có thể lựa chọn. Bởi vì cũng có nhiều người ta thích mua về để tặng nè, quà tặng đồ á, thì có cái vỏ hộp nhìn sản phẩm nó chuyên nghiệp hơn, nhìn nó chỉnh chu hơn, đúng không? Đi đến quá trình lắp ráp, đối với một người chơi Lego lâu năm như mình thì quá là đơn giản. Tuy nhiên vẫn có một số chi tiết lắp còn hơi khó và cứng nha. Chịu thôi, giá này mà đòi hỏi cao quá thì không được rồi. Có hai điều mà mình muốn nói về cái sách hướng dẫn này. Thứ nhất, đó chính là bố cục in nó còn chưa có đẹp mắt cho lắm. Và thứ hai, đó chính là về phần phân bố lắp ráp, về các bộ phận lắp ráp. Như các bạn đã thấy đó, toàn bộ gạch phải được đổ ra hết. Và các bạn nhớ là đổ ra, nhớ phân loại theo từng vùng nha. Đừng có đổ trộn vào nhau là tiêu rờ luôn á. Bộ này không có chia từng bịch để mình lắp theo từng giai đoạn. Thì như vậy thì nhàn quá rồi. Chất lượng gạch tạm được, còn một số gạch bị sắt và chày, khi lắp cảm giác hơi đau tay. Với một cái là bộ mình mua không hiểu sao mà thiếu một cái mảnh trơn màu như này, bắt buộc mình phải lắp một cái màu khác, làm cho chiếc xe tăng này nó có điểm nhấn luôn. Toàn bộ gạch trong bộ được dùng màu xanh lá đậm để mô phỏng lại lớp sơn của quân đội ta. Cá nhân mình thì mình thích cái màu nó nhạt hơn một xíu thì đẹp. Với bộ tem của Quân đội Nhân dân Việt Nam khiến bộ này trở nên rất là độc đáo và khó đụng hàng. Tem dán xịn sò và sắc nét, dán rất là mượt nha. Có một số bạn nói là dán rất là khó, nhưng mà mình thấy nếu mà biết cách dán thì rất là dễ. Và ở đây có một số hiệu rất là quen thuộc, 390. Một trong những chiếc xe tăng đã tiến vào dinh độc lập ngày 30 tháng 4 năm 1975. Và một điểm khiến bộ này thật sự ăn tiền, đó chính là nếu các bạn là một người đam mê lịch sử mà lại không thích những cái phiên bản nó hiện đại quá, thì các bạn có thể lựa chọn lắp phiên bản T54B cũ. Bởi vì bộ này có thể lắp tới tận 2 cách lắp lận, quá là hời luôn. T54 là xe tăng chiến đấu chủ lực của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong nhiều thập kỷ. Việt Nam nhận xe T54 từ Liên Xô và Trung Quốc từ đầu những năm 1960 trong cuộc kháng chiến, và kể từ sau đó, T54 đóng vai trò quan trọng trong lực lượng tăng thiết giáp. Nổi tiếng nhất là chiếc T54B số hiệu 843 tiến vào dinh độc lập ngày 30 tháng 4 năm 1975. Hiện nay, Việt Nam vẫn còn hàng trăm chiếc xe tăng T54, T55 trong biên chế, nên việc nâng cấp lên phiên bản T54M này giúp tiếp tục sử dụng hiệu quả hơn. Rồi, vậy thì T54M này có những cải tiến gì so với phiên bản xe tăng T54B cũ? Và sau đây là 3 nâng cấp chính của dòng xe tăng T54M. Nâng cấp đầu tiên là hệ thống giáp phản ứng nổ ECRA, khả năng phòng thủ. T54M lắp các khối EPRA thế hệ thứ hai giúp giảm khả năng xuyên giáp của đạn chống tăng. Đây là khu vực quan trọng nhất của chiếc xe tăng này. Giáp thép nghiêng 60 độ giúp tăng khả năng lệch đạn. Chi tiết này dễ nhìn ra là ở các khối giáp hình vuông nhỏ gắn trên tháp pháo phía trước, giáp làm sắt ở phía sau tháp pháo để bảo vệ các khu vực yếu trước đạn chống tăng cá nhân. Khi nó chạm vào đây sẽ nổ trước khi đụng vào được lớp giáp chính của xe tăng. Tiếp đến là hệ thống điều khiển hỏa lực hiện đại. Đây là bộ não mới giúp T54M lột xác từ một xe tăng thế hệ cũ trở thành một vũ khí đáng gờm. Xe được trang bị hệ thống TIFCS-3BU, máy tính đạn đạo số hóa, kính ngắm ảnh nhiệt cho phép pháo thủ quan sát và tác chiến hiệu quả trong đêm tối hoặc điều kiện thời tiết xấu, sương mù, khói bụi. Máy đo khoảng cách bằng laser giúp xác định chính xác cự ly mục tiêu để tính toán góc bắn tự động, cảm biến khí tượng tự động đo tốc độ gió, nhiệt độ, áp suất để hiệu chỉnh lại đường đạn, tăng tỷ lệ bắn trúng mục tiêu ngay từ phát đầu tiên. Nâng cấp về hỏa lực vũ khí, giữ lại pháo chính D10T2S cỡ 100mm thay vì đổi sang pháo 105mm như là một số gói nâng cấp khác, nhằm để tận dụng triệt để kho đạn dự trữ khổng lồ. Nòng pháo được bọc thêm ốp cách nhiệt để giảm độ cong vênh khi bắn liên tục. Như các bạn đã thấy, tác giả cũng làm rất rõ ràng chi tiết này. Tháp pháo xoay qua lại rất là mượt mà. Ngoài ra, xe tăng T54M còn có vũ khí phụ, súng máy đồng trục BKT 7.62 ly, nhưng trên mô hình này lại thiếu, và súng máy phòng không 12 ly 7 trên nóc tháp pháo. Các bạn thấy đó, ok ha. Ngoài những nâng cấp trên, hệ thống động cơ cũng được tăng lên đáng kể, tốc độ tối đa lên tới 50 km/h và tầm hoạt động nó sẽ được mở rộng ra từ 500 đến 600 km luôn. Nhờ được trang bị các bình dầu phụ rất to ở phía sau đuôi, mô hình này có khoang động cơ luôn nha các bạn. Mặc dù nó hơi nhỏ và không được chi tiết cho lắm, nhưng mà có còn hơn không, đúng không? Đấy, các bạn chỉ cần mở hai cái nắp phía sau chiếc xe tăng này ra
thì sẽ để lộ ra phần động cơ. Quên nữa, khi các bạn mua một chiếc xe tăng này sẽ được tặng thêm một nhân vật minifigure hình chiến sĩ bộ đội Việt Nam rất là đẹp. Một ưu điểm mình cực kỳ thích của chiếc xe tăng T54M này đó chính là bộ xích được làm cực kỳ là mượt mà. Có thể nói đây là bộ xích xe tăng mượt nhất mà mình từng lắp ráp. Mình sẽ test thử cho các bạn xem nè. Đó, các bạn thấy chưa, cái độ mượt của nó. Tóm lại, T54M là chương trình hiện đại hóa dòng xe tăng T54 của Việt Nam, tập trung nâng cấp hệ thống ngắm bắn điện tử, giáp bảo vệ và điều khiển hỏa lực, giúp một mẫu xe tăng thiết kế từ thời chiến tranh lạnh vẫn có khả năng tác chiến hiệu quả, tiệm cận đến những chiếc xe tăng hiện đại ngày nay như là T72. Với mức giá hơn 300k thì mình thấy bộ mô hình này là khá là ổn để các bạn có thể mua về trải nghiệm lắp ráp, cũng như là bổ sung cho bộ sưu tập mô hình của các bạn. Các bạn thấy sao về bộ mô hình này? Hãy bình luận phía dưới cho mình biết nhé. Và đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh của Khang Riết nếu như thấy video này hữu ích. Và mình sẽ gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Peace love.